right? So people buy the drill not because they love drill. Oh, I love you, drill. People buy drill because they want to hold in the wall. So when you sell drill, this drill will make better hole in the wall. Drill faster, deeper, whatever. Hello, Tom. I know about your success, about your YouTube channel. I am sure that you are going to be expanding and growing more and more. Saludos, Tomás. So when you go to the hardware store, and then you go buy a drill, you know, like the thing that goes. I have one in the office. Tôi giữ nó trong văn phòng của tôi. And whenever like sales don't meet KPI, I bring it out. Và bất cứ khi nào sale mà không đạt KPI, tôi sẽ xách cái máy khoan nó ra bắn cho họ. Right? So people buy the drill not because they love drill. Oh, I love you, drill. Why people want to buy drill? Có nhu cầu. They have demand to buy. For what? Nhu cầu gì bạn? Demand for what? Thỏa mãn bản thân. Satisfy themselves. Like, oh, satisfy myself. What are you talking about? What do you mean satisfy? Nhu cầu gì vậy mọi người? Why they buy drill? Tại sao họ lại đi mua khoan? Tại sao các bạn mua khoan? Mua máy khoan về làm gì? Các bạn nam ở đây mình mua máy khoan về làm gì? Renovate the house. Huh? Fixing the Yeah. They buy the drill because they want to put a hole in the wall. Not because I want to satisfy myself. Mà không phải vì mình yêu nó hay là mình muốn thỏa mãn bản thân với cái máy khoan đó. What the fuck? That's crazy, man. Cái lý do thì nó hơi điên rồ nha. Congratulations, you just made my video. Chúc mừng bạn, bạn vừa được lên video của tôi. Okay. Title is Why people buy drill satisfy themselves. Bạn sẽ được lên một cái video với tiêu đề là tại sao mọi người đi mua máy khoan là vì để thỏa mãn bản thân. People buy drill because they want a hole in the wall. So when you sell drill, this drill will make better hole in the wall. Drill faster, deeper, whatever.